Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime tảng băng. Không phải là slime tảng băng, gọi là slime tuyết lở. Mình xin lỗi nhé. Đây là một hũ slime tuyết lở là mình đã làm từ trước rồi. Các bạn có thể là nhìn ngắm xem những cái vệt tuyết này nó rớt xuống nè. Mình sẽ xoay ngược cho nó các bạn xem. Đây là phần phía dưới của nó rất là đẹp luôn. Các bạn có nhìn thấy rõ không vậy? Đây là các bạn, rất là đẹp luôn ha. Cái này mình đặt tên là băng trên nhâm thạch. Tại vì mình làm cái này á, một màu cam nó hơi đỏ một chút xíu. Còn một cái hũ này nữa, mình làm cái hũ này là slime trong màu xanh dương. Mình đặt tên là băng giữa dòng đại dương. Đây các bạn thấy không? Ở phía dưới nè các bạn, mình xoay ngược cho các bạn xem nè. Rồi ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn chúng ta làm nha. Đầu tiên là mình sẽ chuẩn bị một cái cốc nhỏ như thế này đây, và mình sẽ đổ keo trông vào. Mình sẽ cho 4 hũ keo trông vào nha các bạn. Keo trông vào thì mình sẽ chế vào đây một chút nước, rồi mình khuấy nhẹ nhẹ lên cho hỗn hợp của chúng ta hòa vào nhau. Mình sẽ quậy nhẹ nhẹ. Nếu mà chúng ta đánh nhiều quá thì slime của chúng ta sẽ nổi rất là nhiều bọt khí và sẽ rất là thời gian mà làm cho slime trong lại các bạn rất là lâu. Nên là mình sẽ khuấy nhẹ nhẹ. Để hạn chế tạo bọt. Mình sẽ đánh vỡ những cái hạt bọt khí này đi. Khuấy cái muỗng nó nằm ở phía dưới cái mặt slime đó các bạn, keo trong á, thì sẽ rất ít tạo bọt luôn. Mình chỉ cần đánh tan mấy cái bọt khí này thôi. Bây giờ mình sẽ cho dung dịch làm đông vào nha. Cho xong rồi mình sẽ khuấy nhẹ. Rất là trong luôn. Mình sẽ khuấy nhẹ. Mình sẽ cho thêm một tí nữa. Các bạn muốn làm cho lam trong á vừa dẻo nè, vừa đặc nữa nè, thì chúng ta nên cho slime để yên slime trong vòng từ 5 cho đến 10 phút nha, để cho slime hấp thụ chất làm đông đó các bạn. Các bạn thấy không? Slime chúng ta đông lại rồi nè, mà rất ít bọt khí luôn. Bây giờ mình sẽ để yên cho slime của chúng ta trong vòng 5 phút nha các bạn. Để yên nó trong vòng 5 phút nha. Đây là slime của chúng ta sau 5 phút nè các bạn. Bây giờ cái phần mà chất làm đông á, còn lại á, mình sẽ đổ riêng nha các bạn nhé. Đây là slime của chúng ta đây các bạn, rất là trong luôn ha, rất là
bóng bóng nữa nè. Lúc mà mình làm nam chông á thì mình nên làm cứng cứng một chút xíu. Sau 3 ngày nó hồi lại đó các bạn thì đi chơi á nó sẽ mềm ra. Bây giờ mình sẽ cho slime vào hũ nha. Mình sẽ làm slime loang 2 tầng. Đây là màu thực phẩm mà mình mua trong sự kiện của Unicorn nè. Bây giờ mình sẽ dùng thử. Mình sẽ dùng màu xanh lá nha. Chấm vào đây một ít. Mình sẽ dùng một cái thìa, mình quay đầu ngược lại á. Mình sẽ chọn nó như thế này nè. Các bạn thấy rõ không? Sẽ ra một cái màu loang rất là đẹp luôn. Các bạn thấy không? Đẹp không? Hoặc là các bạn có thể cho vào đây một chút kim tuyến nữa nha, cho nó lấp la lấp lánh cho nó đẹp. Hoặc là một vài cái hạt xốp cũng được. Mình cũng nghĩ nó rất là dễ thương luôn đó. Đẹp không các bạn? Mình thấy đẹp quá trời luôn nè. Rồi phía trên này á mình sẽ cho thêm phần slime trong vào nữa. Mình sợ cho nhiều quá thì tí nữa mình sẽ bỏ cái slime basic bằng keo sữa, các bạn sẽ bị đầy đi mất. Mình quên cho một cái chai vô rồi. Mình sẽ cho một cái chai mình chú ếch vào nha. Mình sẽ nhét nó vô. Rồi phần còn lại phía trên là mình sẽ cho một cái slime basic. Đây, slime basic của chúng ta đây. Nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ pha một chút màu cho nó đẹp các bạn, nên mình sẽ chia nhỏ cái phần này ra và cho màu lên. Ở đây mình còn được 4 màu: màu hồng, màu vàng, màu tím, màu đỏ. Mình sẽ cho màu hồng, chút xíu màu hồng nha. Ui, lỡ nhiều quá rồi. Chút màu vàng nữa. Trộn đều màu lên. Bên này nha. Còn một chút nè, mình sẽ chọn màu gì đây ta? Mình sẽ chọn màu xanh lá đi ha. Mình cũng sẽ dùng một cái thìa này để mình cho cái phông tóc nè. Mình sẽ nhấn cái phần tuyết lở này xuống.
Trên cùng này mình sẽ rắc một chút kim tuyến màu vàng nha các bạn, cho nó đẹp đẹp. Rồi tán miệng nó ra. Để lắp lại. Để trong vòng 3 ngày thì slime của chúng ta sẽ trong thôi. Bây giờ các bạn có nhìn thấy không, slime của mình rất là đẹp luôn, rất là dễ làm phải không các bạn? Các bạn thấy màu xanh này nó loang ra là rất là đẹp luôn nè. Không biết các bạn có nhìn thấy rõ không ha? Phía dưới còn có một cái chai chú ếch nè các bạn, cái phần tuyết này nè. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ dốc ngược xuống nè, rất là đẹp luôn. Thật sự rất là dễ làm đúng không các bạn? Tại vì mình cảm thấy là làm slime tuyết lở này rất là dễ làm luôn, chỉ cần khéo léo một chút là các bạn sẽ làm thành công thôi. Đến đây thì video hướng dẫn của mình cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video slime tuyết lở này của mình thì hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký theo dõi slime để tham gia những video tiếp